Chào mừng các em đến với chương trình dạy học trực tuyến của trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Hoan. What are the ways by which the man destroys nature? Killing rare animals for fur, skin and food. Giết các loài động vật quý hiếm để lấy lông, lấy da hoặc làm thức ăn. Turning the elephant into the pioneer for entertainment. Dumping rubbish into the water. Đổ rác xuống nước, xuống sông. Fishing illegally. Đánh bắt trái phép. Các bạn vào phần bài học ngày hôm nay, Unit 10, Nature in Danger, Part B, Speaking. Trước khi vào phần bài học, chúng ta có phần từ mới. What happened to the jaguar? Chuyện gì đang xảy ra với con báo? It were capture. Chúng ta có động từ capture, bắt, giữ, capture. What is he doing? He is hunting. Hunt, săn bắn. What are these people doing? Những người này đang làm gì? They are using pesticide for cultivation. Họ đang sử dụng thuốc trừ sâu trong canh tác. Pesticide. What are these people doing? They are using fertilizer for cultivation. Họ đang sử dụng phân bón, fertilizer. What are these? They are chemical pollutant discharged from factory. Đó là các chất thải hóa học được thải ra từ các nhà máy. Discharge. What does the sign tell you? Capture and hunting animal are banned. Chúng ta có động từ banned bằng nghĩa với động từ prohibit, cấm. Động từ encourage ngược nghĩa với động từ discourage, nghĩa là ngăn chặn và khuyến khích. Chúng ta đọc theo cô. Capture, hunt, pesticide, fertilizer, discharge, banned, prohibit, discharge, encourage. Các bạn vào phần checking the new words. Qua phần bài tập này thì các bạn sẽ củng cố hơn được phần từ vựng. Chúng ta có động từ banned, capture, pesticide, fertilizer, discharge, hunting, discourage. The sign say capturing and hunting animal are. Đây là biển báo cấm và chúng ta có động từ banned. They are using fertilizer, phân bón. The jaguar were capture. Câu số 4, chúng ta có động từ discharge, đổ ra, thải ra. Câu số 5, thuốc trừ sâu, pesticide. Number 6, hunting. And number 7, should be banned and discouraged, ngăn chặn. Match each picture with its suitable reason. Chúng ta có bức tranh thứ nhất, đó là gì ạ? Đó là đua ngựa, đó là một thú vui tiêu khiển. Bức tranh thứ hai, đó là gỗ. Bức tranh thứ ba, cháy rừng. Number 4, đang sử dụng cái gì ạ? Pesticide and fertilizer. Đây là da hổ, da báo đúng không ạ? Vậy thì chúng ta có giết động vật để lấy da.
Số 7 đó là đổ thải chất thải hóa học ra môi trường. Reason why nature is threatened. Number 1. Killing endangered animal for fur, skin and food. Chúng ta có từ fur là lông, skin là da và food. Keeping animal as pet, giữ động vật như là thú cưng. Hunting or capturing animal for recreation or entertainment, săn bắt hoặc là giữ động vật để mà tiêu khiển hoặc giải trí. Burning forest, cháy rừng. Cutting down tree for wood, chặt cây để lấy gỗ. Using fertilizer and pesticide for cultivation, sử dụng phân bón và thuốc trừ sâu trong canh tác. Câu số 7. Discharging chemical pollutant into the environment, đổ thải chất thải hóa học ra môi trường. Và đây chúng ta có các biện pháp. A. Killing endangered animal for fur, skin and food should be banned. Vậy thì đây chính là giải pháp cho tình huống thứ nhất. Planting trees should be encouraged, trồng cây nên được khuyến khích. Vậy thì nó chính là giải pháp cho tình huống số 4. Burning forest. Câu C. Keeping animal as pets should be discouraged, giữ động vật như là thú cưng nên được ngăn chặn. Vậy thì chúng ta sẽ nối với tình huống thứ nhất. Thứ hai là keeping animal as pets. Tình huống thứ ba, giải pháp chính là animals should not be captured for recreation and entertainment. Tình huống số 5, cutting down tree for wood. Cũng có giải pháp, đó chính là nên được khuyến khích trồng nhiều cây hơn. Tình huống thứ 6, using fertilizer and pesticide for cultivation, sử dụng phân bón và thuốc trừ sâu trong canh tác. Thì chúng ta sẽ nối với F. Decreasing the use of fertilizer and pesticide for farming should be encouraged, nên được khuyến khích là giảm việc sử dụng thuốc trừ sâu và phân bón trong canh tác. Và câu số 7, discharging chemical pollutant into the environment should be prohibited, nên bị cấm. Các bạn chuyển sang phần thứ 3. While speaking, make conversation about the reason and the measure for the problem. Ví dụ, do you know people are killing endangered animals for fur, skin and food? Yes, I do. That's why many rare animals disappear. What should we do to protect rare animals? I think killing animals for fur, skin and food should be banned. Phần thứ tư, post speaking role plays. Các bạn thực hành nói phần hội thoại phía trên 3 lần và sau đó cố gắng mở rộng chúng. Bài tập về nhà: viết mỗi từ mới 2 dòng vào vở, chép lại đoạn hội thoại vào trong vở và chuẩn bị từ mới cho bài tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn.